Xin chào các bạn, mình biết là có rất nhiều bạn rất là thích may vá nhưng mà lại không biết bắt đầu từ đâu. Nên hôm nay mình làm video này để hướng dẫn cho những bạn mới bắt đầu học may, biết cách may một chiếc áo đầm chữ A đơn giản cho bé gái. Đầu tiên để may áo này thì các bạn sẽ cần có các số đo. Ở đây ví dụ của mình là size cho bé 1 tuổi. Còn khi may thì các bạn sẽ đo chính xác trên người của bé nha. Đầu tiên là số đo vòng cổ. Các bạn sẽ dùng thước dây, đây là thước dây ạ. Các bạn sẽ đo chung quanh vòng cổ của bé, giống như hình mình minh họa nha. Ở đây ví dụ mình đo được là 25. Đây một vòng cổ như thế này. Thứ hai là số đo rộng vai. Các bạn sẽ đo từ vai bên trái qua vai bên phải, đi qua điểm C7. Điểm C7 là đốt sống cổ thứ 7 à. Ở đây mình đo được là 21. Thứ ba là số đo vòng ngực. Các bạn cũng dùng thước dây vòng một vòng chung quanh vòng ngực của bé. Nhớ lưu ý là thước dây này phải song song với lại mặt đất. Thứ 4 là chiều dài của áo. Các bạn sẽ đo từ điểm C7 tới điểm mà các bạn muốn cho chiều dài của áo tới. Ví dụ là ngang gối hoặc là trên gối tùy các bạn nha. Ở đây mình đã có một bảng số đo theo size cho bé 1 tuổi như thế này. Tiếp theo mình sẽ đi vẽ phần rập cho áo nha. Các bạn sẽ dùng giấy để vẽ rập. Dùng giấy gì cũng được nha các bạn, miễn sao là phần giấy này có khổ lớn một chút xíu thì mình vẽ sẽ dễ hơn. Các bạn cũng cần có một cây thước đo như thế này. Các bạn nên dùng thước mica như mình và có chiều dài từ khoảng 50 cm trở lên nha. Đầu tiên các bạn sẽ vẽ một đường trục thẳng như thế này. Đầu tiên mình sẽ vẽ cho thân trước của áo. Thân trước áo này là một phần đối xứng nên mình sẽ gấp đôi vải lại. Đường này sẽ là đường gấp đôi. Nữa mình sẽ áp lên vải cho các bạn dễ hình dung nha. Tiếp theo các bạn vẽ một đường vuông góc với trục này, cách phần mép phía trên này khoảng từ 3 đến 4 cm nha. Sau đó mình sẽ bắt đầu vẽ phần vòng cổ áo. Cổ áo là 25. Các bạn sẽ tính ngang cổ bắt đầu từ điểm giao nhau này là bằng 1/5 số đo vòng cổ. Ở đây là 25 chia 5 là 5 cm. Các bạn đánh dấu ở đây. Hạ cổ cũng bằng 1/5 số đo vòng cổ. Các bạn sẽ tính từ điểm giao nhau này nha. Sau đó các bạn sẽ vẽ hai đường này giao nhau và vẽ một đường cong ở đây. Đây là cổ tròn cơ bản, cổ này sẽ ôm sát với vòng cổ của bé. Tiếp theo mình sẽ vẽ bên phần vai của áo. Vai của áo sẽ bằng số đo rộng vai chia cho 2. Các bạn cũng bắt đầu tính từ giao điểm này nha. 21 chia 2 là 10.5. Các bạn đánh dấu một điểm ở đây là gọi là ngang vai. Hạ vai, các bạn sẽ đặt cây thước vuông góc với lại đường trục ngang này và đi qua điểm ngang vai này. Hạ vai sẽ bằng 1/10 số đo rộng vai. Ở đây là 21 chia 10 là 2.1. Thì mình có thể lấy tròn là 2 cm cũng được nha. Các bạn vẽ một đường vuông góc xuống như thế này và đây sẽ là điểm 2 cm. Các bạn nối hai điểm này là mình đã được phần vai của áo nha. Tiếp theo các bạn cũng đặt cây thước nằm thẳng trên trục dọc này. Mình sẽ xác định điểm hạ ngực. Hạ ngực sẽ bằng 1/4 số đo vòng ngực. Vòng ngực ở đây là 49. 1/4 của 49 sẽ được là 12.25. Các bạn có thể lấy 12,5 cũng được nha. Cũng bắt đầu từ điểm giao điểm này các bạn đo xuống là 12.5. Mình sẽ đo thêm một phần ở đây để khi mình vẽ cho thẳng nha. Từ điểm ngang này xuống là 12.5. Sau đó các bạn kẻ một đường nối hai điểm này là ta sẽ được một đường ngang ngực. Tiếp theo mình sẽ tính điểm ngang ngực
Đầu tiên các bạn sẽ tính bằng 1/4 số đo vòng ngực. Lúc nãy mình đã tính được là 12.25. Là điểm này. Thường khi các bé mặc thì sẽ rộng rãi một chút xíu nên mình sẽ cộng phần thân trước từ 1.5 đến 2 cm cho phần cử động. Và tùy theo các bạn may vải có co giãn nhiều hay không. Ví dụ vải không co giãn thì mình sẽ cộng luôn là 2 cm. Còn nếu như vải co giãn thì các bạn có thể cộng 1 cm thôi cũng được nha. Sau đó các bạn sẽ kẻ đường trục này thẳng xuống như thế này. Từ điểm giao nhau này các bạn sẽ lấy vô là 2 cm. Sau đó các bạn nối điểm hạ vai với điểm mới này. Trên đường này các bạn xác định trung điểm, tức là bạn chia phần này thành 2 phần bằng nhau. Đây là điểm này. Các bạn sẽ nối điểm ngang ngực với lại điểm trung điểm của đường này. Nối từ điểm mà mình đã cộng rồi nha các bạn. Sau đó các bạn tiếp tục xác định trung điểm của đường chéo này. Sau đó các bạn sẽ nối 2 điểm này. Một lần nữa xác định trung điểm của 2 điểm này. Sau đó các bạn sẽ vẽ một đường cong đi qua 3 điểm. Điểm thứ nhất, điểm thứ hai và điểm thứ ba để tạo thành vòng nách. Đây là mình vừa vẽ được vòng nách của áo nha. Tiếp theo các bạn sẽ xác định chiều dài của áo. Chiều dài của áo là 40. Các bạn sẽ đo từ phần giao điểm này dọc theo đường dọc này là 40. Các bạn cũng kẻ một đường vuông góc đi qua điểm này. Vì dáng này là dáng đầm chữ A nên mình sẽ kẻ chéo xuống đây thôi nha. Tùy theo độ xòe của áo, các bạn có thể cộng thêm từ 5 đến 10 cm đều được nha. Tức là trục này các bạn vẽ thẳng xuống ở đây. Từ điểm này các bạn sẽ cộng từ 5 đến 10 cm. Ở đây ví dụ mình cộng là 9 cm. Sau đó các bạn sẽ nối 2 điểm này. Để phần nách này được đẹp hơn, thường mình sẽ vẽ ôm ở đây một chút xíu, tức là sẽ ôm vô phần ngực của bé chút xíu rồi mới xòe ra. Nên ở đây mình sẽ vẽ ôm lại chút xíu nha các bạn. Đây, thường mình sẽ vẽ như vậy thì lên áo sẽ đẹp hơn nha. Và ở phần lai áo này, thường mình sẽ tính lên khoảng 2 đến 3 cm từ phần này để đánh cong thì sẽ đẹp hơn. Ở đây ví dụ mình lấy là 2 cm. Ở đây các bạn sẽ vẽ một chút xíu để tạo thành một góc vuông. Tại sao là góc vuông ạ? Để cho phần thân trước và thân sau khi nối với nhau nó không bị chênh lệch nha. Sau đó từ đây mình sẽ đánh cong vào phần phía trong này. Đây là phần thân trước của áo. Vì áo này là mình dành cho các bạn mới học may nên việc cài cúc hoặc là làm dây kéo sẽ rất là khó với các bạn. Nên mình sẽ làm một cái cổ tròn ở đây thôi. Nên mình sẽ khoét cổ rộng một chút xíu. Từ phần ngang cổ này mình sẽ lấy xuống là 2 cm. Phần hạ cổ này mình cũng lấy xuống là 2 cm. Sau đó mình vẽ lại phần vòng cổ. Đây sẽ là cổ mới của áo. Cổ này sẽ hơi rộng một chút xíu để cho các bé có thể chui đầu nha. Tiếp theo mình sẽ đi vẽ phần thân sau của áo. Để vẽ thân sau thường mình sẽ vẽ thẳng những đường này nối ra để cho hai phần thân trước với thân sau được bằng nhau nha.
Nếu như phần giấy của các bạn không đủ độ rộng thì các bạn có thể cắt phần này ra, sau đó các bạn sẽ đặt lên phần giấy mới. Sau đó các bạn sẽ kẻ những đường thẳng trùng với nhau. Thân sau cũng sẽ là hai mảnh đối xứng với nhau, nên mình cũng sẽ vẽ một đường này. Đây là đường vải gấp đôi nha các bạn. Phần áo thì mình luôn luôn vẽ phần vai có phần chồm vai, tức là phần vai áo của thân sau lúc nào cũng sẽ dài hơn phần vai áo của thân trước. Thì tùy theo bé mà mình sẽ chồm vai từ 2 đến 3 cm. Những bé có thân hình bình thường hoặc là hơi ốm thì các bạn sẽ nên chồm vai là 2 cm. Còn những bé tròn trịa hơn, có phần vai đầy thì các bạn nên chồm vai là 3 cm. Thì khi mặc áo sẽ không bị hất nha. Ở đây ví dụ mình chồm vai là 2 cm. Tức là đường vai của thân sau này sẽ cao hơn đường vai của thân trước là 2 cm. Đây sẽ là đường vai của thân sau ạ. Ngang cổ cũng là bằng 1/5 số đo vòng cổ, tức là bằng 5 cm. Hạ cổ cơ bản sẽ là 3 cm nha các bạn. Sau đó để vẽ vòng cổ các bạn sẽ đánh cong như thế này. Đây là cổ áo cơ bản. Sau đó các bạn sẽ xác định ngang vai bằng 1/2 số đo ngang vai. Hạ vai cũng bằng 1/10 số đo ngang vai. Các bạn nối đường này ta sẽ được phần vai của áo. Như lúc nãy mình có tính phần cổ áo là sẽ rộng hơn áo cơ bản là 2 cm. Thì phần thân sau các bạn cũng cần cộng ra là 2 cm. Để khi mình nối phần vai áo của thân trước và thân sau sẽ trùng nhau nha. Mình sẽ lấy phần hạ cổ rộng hơn cổ cơ bản là 1 cm nha. Sau đó mình sẽ vẽ lại phần vòng cổ. Chút nữa khi mình cắt rập thì mình sẽ cắt theo vòng rộng hơn này nha. Các bạn cũng kẻ một đường trục vuông góc xuống đây. Ngang ngực sẽ bằng 1/4 số đo vòng ngực. Thân sau thường mình sẽ không cộng nha, vì mình đã cộng phần thân trước rồi. Từ điểm này các bạn sẽ lấy vô là 1 cm. Sau đó các bạn nối hai điểm này. Và tương tự như vòng nách thân trước, mình cũng sẽ vẽ bằng cách xác định các điểm trung điểm. Đây là trung điểm của đoạn này. Một lần nữa xác định trung điểm. Các bạn cũng vẽ một đường cong đi qua 3 điểm. Điểm số 1, điểm số 2 và điểm số 3. Phần thân trước mình cộng thêm là 9 cm để mình vẽ phần suông của áo. Thì đây mình thân sau mình sẽ cộng luôn là 9 cm. Sau đó tương tự thân trước mình cũng sẽ đánh ôm vào phần ngực chút xíu rồi mới xòe ra nha.
Sau đó mình sẽ gióng phần điểm này qua. Thân sau thường mình sẽ vẽ thẳng hoặc là đánh cong nhẹ ở đây thôi nha. Góc này cũng là góc vuông ạ. Bây giờ mình sẽ cắt rời phần rập này ra. Tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn đi áp rập trên vải và cắt trên vải. Ở đây mình có một mảnh vải như thế này. Những bạn mới tập may thì mình khuyến khích là nên may những cái vải không có độ co giãn. Tức là khi các bạn kéo ra, nó giữ nguyên chứ nó không có độ đàn hồi ở đây. Vì nó sẽ dễ may hơn là những vải có độ co giãn. Các bạn sẽ cần xác định đâu là chiều dọc, đâu là chiều ngang của vải. Chiều dọc của vải là các bạn sẽ xem cái phần mà có cái biên vải là nơi mà thường có một cái sọc trắng và sẽ có những cái chữ như thế này, gọi là biên vải. Thì đây là chiều dọc của vải và đây là chiều ngang của vải. Thì khi may các bạn luôn luôn mình sẽ cắt theo chiều dọc, tức là mình sẽ đặt phần rập như thế này chứ các bạn không đặt như thế này nha. Khi cắt rập thì các bạn nên làm bên mặt trái, tức là mặt mà không thấy hoa văn như thế này. Mình sẽ gấp đôi vải lại. Đây là vải gấp đôi. Đầu tiên mình sẽ đi vẽ cho phần thân trước của áo. Các bạn sẽ đặt phần rập giấy sao cho đường mép này trùng với lại đường vải gấp đôi. Sau đó mình sẽ sang dấu phần rập. Ở đây mình sẽ dùng loại bút chuyên vẽ trên vải, tức là sau khi giặt nó sẽ không còn trên vải nha. Các bạn cũng có thể dùng phấn vẽ vải cũng được nha. Sau đó mình sẽ sang theo phần dấu rập này. Đây là phần dấu sau khi mình đã sang dấu rập xong. Phần áo này mình sẽ may viền ở phần nách và phần cổ áo. Viền của mình là viền ẩn nên mình sẽ cần cộng thêm phần đường may cho phần viền này là 1 cm. Đây là các bạn sẽ khi cắt các bạn sẽ cắt theo đường mới ở ngoài này nha. Thường là khi may áo các bạn sẽ cần vắt xổ những cái đường sườn áo, đường gấu và đường vai để khi mình may áo đường chỉ sẽ không bị xổ ra. Nếu như mà các bạn nào có thể đi vắt xổ thì các bạn sẽ cần cắt chừa đường may là 1 cm, tức là từ đường sườn này các bạn sẽ vẽ một đường cách đường này là 1 cm. Khi may các bạn sẽ may cách vào phần mép là 1 cm. Trong video này mình sẽ hướng dẫn các bạn cách may khi không có máy vắt sổ hoặc là các bạn không thể đi vắt sổ được. Thì mình sẽ có một kỹ thuật may, tức là mình sẽ gấp phần mép vào phía trong. Như vậy khi cần gấp mép thì các bạn sẽ cần chừa là 2 cm nha. Phần vai này mình cũng sẽ chừa là 2 cm. Phần sườn này cũng vậy nha. Phần gấu mình cũng sẽ chừa là 2 cm. Sau đó các bạn sẽ cắt theo đường mới các bạn vừa vẽ. Đây là phần thân trước của áo sau khi cắt xong sẽ như thế này. Tương tự thân trước mình cũng sẽ đặt phần thân sau lên vải để cắt. Các bạn cũng gấp đôi phần vải lại. Sau đó mình cũng sẽ sang dấu rập. Và mình cũng sẽ chừa đường may cho phần nách và phần cổ là 1 cm. Phần vai, phần sườn và phần gấu là 2 cm.
Phần thân sau sau khi cắt xong sẽ như thế này. Sau đó các bạn cũng cần chuẩn bị những đoạn phần dây vải để mình làm phần viền cho phần cổ áo và phần nách của áo. Các bạn sẽ cắt là vải xéo 45 độ nha. Phần viền này mình có làm một video riêng rất là chi tiết. Các bạn có thể tìm xem video một số kiểu viền thông dụng của mình. Mình sẽ để phần đường link ở dưới phần mô tả video nha. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách ráp may chiếc áo này. Đầu tiên mình sẽ ráp phần vai áo. Nếu như bạn nào mà đã biết may rồi thì thường mình sẽ ráp 2 phần vai, sau đó mình mới đi viền vòng cổ cho thành một vòng thì nó sẽ đẹp hơn. Nhưng với những bạn mới bắt đầu học viền cũng như bắt đầu học may thì việc viền như vậy sẽ rất là khó cho các bạn. Nên mình sẽ may nối một bên vai, sau đó mình sẽ viền tới 2 đầu này và nối phần vai còn lại. Nếu như bạn nào đã vắt sổ thì các bạn sẽ quay 2 mặt phải vào với nhau và đặt 2 phần vai của thân trước và thân sau trùng với nhau và may một đường thẳng ở đây để nối đường vai. Còn video này mình sẽ hướng dẫn các bạn cách may mà không có vắt sổ, nên là thay vì lật 2 mặt phải vào với nhau thì các bạn sẽ lật 2 mặt trái vào với nhau như thế này. 2 mặt trái sẽ nằm úp vào với nhau. Sau đó mình sẽ may một đường ở vai cách khoảng 0,8 đến 1 cm. Các bạn may một đường ở đây. Sau đó mình sẽ lật ra và may một đường. Dấu đường này ở phía trong thì mình sẽ thay đường vắt sổ nha. Mình sẽ bắt đầu may một đường ở đây. Mình may rồi, sau đó mình sẽ quay 2 mặt lại với nhau. Đây, các bạn sẽ mở hết ra như thế này. Và mình sẽ may một đường cách 1 cm để nối 2 đường này lại với nhau. Các bạn nhớ lại mũi nha. May lại mũi tức là các bạn sẽ may tới, sau đó may lui lại và lại may tới một lần nữa. Mình sẽ may chậm cho các bạn nhìn nha. Đây, mình sẽ may tới khoảng 3 đến 4 mũi. Sau đó trên máy sẽ có một phần để mình may lại mũi, tức là mình sẽ may ngược lại, nó sẽ quay ngược lại và mình tiếp tục may tới. Các bạn cũng may lại mũi tương tự ở đây là mình sẽ may lùi lại. Đây, đường may sau khi may xong nó sẽ nằm như thế này. Đây là mặt trái và đây là mặt phải. Đây, mặt ở trong sẽ như thế này là sẽ không bị tưa phần vải ra thay vì mình vắt sổ nha. Sau đó mình sẽ tiến hành viền phần cổ áo này. Áo hôm nay mình sẽ may kỹ thuật viền ẩn, là một loại viền khá dễ đối với những bạn mới học may. Đầu tiên các bạn sẽ gấp đôi phần dây viền lại. Phần viền mình đã có hướng dẫn rất là rõ trong video hướng dẫn may viền nha các bạn. Các bạn có thể xem lại video. Sau đó mình sẽ đặt cách phần mép này là 1 cm. Để khi mình may lật lại nó không bị cộm ha các bạn. Còn nếu các bạn vắt sổ thì các bạn sẽ đặt trùng với lại phần mép này luôn nha. Đây là phần áo không vắt sổ. Sau đó mình sẽ đặt phần dây viền ôm theo vòng cổ và may một đường cách phần mép khoảng 0,5 cm. Vừa may các bạn sẽ vừa kéo phần dây viền này sao cho nó ôm sát theo phần đường cong. Nhớ không được kéo phần cổ, nó sẽ bị giãn phần cổ nha.
bạn cũng sẽ may tới phần mép bên này cách 1 cm thôi nha. Sau đó mình sẽ cắt đoạn dư này. Tiếp theo các bạn sẽ quay phần viền này vào phía trong. Lật phần mép xuống như thế này. Bước này bạn nào viền giỏi rồi thì có thể bỏ qua. Còn các bạn mới thì các bạn nên dùng kim khâu để mình khâu lược lại. Để cố định phần viền trước khi mình may cũng sẽ dễ hơn. Các bạn sẽ khâu lược cho hết phần cổ nha. Sau khi đã khâu lược xong, bây giờ mình sẽ may một đường để cố định phần viền này lại. Khi may các bạn nhớ lưu ý đừng để cho phần kim bị rớt xuống khỏi cái phần viền thì nó sẽ bị bung phần viền này ra nha. Đây, phần mặt trái của phần viền sẽ như thế này. Đường chỉ sẽ nằm ở phía trên đường viền thì nó sẽ không bị bung phần nẹp ra nha. Sau đó các bạn sẽ gỡ đường chỉ lược này ra. Và tương tự như vai bên này. Nếu như bạn nào may vắt sổ thì các bạn cũng quay hai mặt phải và nối đường vai. Còn mình sẽ quay hai mặt trái vào nhau, may một đường cách 0,5 cm. Sau đó sẽ quay ngược lại và may một đường may ở đây nha. Cổ áo may xong sẽ như thế này. Tiếp theo mình sẽ đi viền cho phần nách của áo. Cũng tương tự như là phần cổ. Các bạn cũng gấp đôi dây viền lại, may một đường chung quanh. Và nếu chưa quen thì sẽ khâu một đường chỉ lược. Sau đó mình sẽ gấp phần dây viền vào phía trong và viền xuống như thế này. Các bạn lưu ý là những góc cong này các bạn nên dùng kéo bấm sơ. Bấm những cái góc cong này cho khi mình lộn nó sẽ không bị đứt vải. Các bạn sẽ bấm chút xíu thôi nha, đừng để bị đứt chỉ nha. Tương tự các bạn cũng quay phần viền vào phía trong và may phần nách áo. Bạn nào chưa quen thì các bạn cũng nhớ là mình nên khâu một đường chỉ lược trước nha. Phần nách áo may xong sẽ như thế này. Tương tự các bạn cũng đi viền cho bên phần nách áo còn lại nha. Đây là phần nách áo sau khi đã may xong à. Thường sau khi xong bước này thì mình sẽ dùng bàn ủi để ủi thẳng những cái phần viền này. Bởi vì sau khi may xong phần sườn áo thì sẽ hơi khó để mình ủi cho phẳng. Nên là mình sẽ ủi thẳng những cái nếp viền của vòng cổ và vòng nách. Tiếp theo mình sẽ đi ráp phần sườn áo lại với nhau. Tương tự nếu như bạn nào đã vắt sổ thì các bạn sẽ quay hai mặt phải vào phía trong và may phần đường sườn. Còn bạn nào không vắt sổ thì mình sẽ quay hai mặt trái vào với nhau như thế này và may một đường
Sau đó mình sẽ lộn ngược lại và may phần phía bên trong. Các bạn nhớ đặt cho hai phần mép vải là trùng nhau nha. Các bạn cũng quay hai mặt vải vào phía trong, đặt phần mép vải là chính giữa và may một đường. Các bạn cũng làm tương tự với bên còn lại nha. Cuối cùng mình sẽ đi may phần lai của áo. Tương tự nếu bạn nào vắt sổ rồi, các bạn chỉ cần gấp lại và may bình thường thôi. Còn bạn nào chưa vắt sổ thì các bạn sẽ cần gấp 2 lần. Tức là gấp một lần như thế này và gấp thêm một lần nữa. Các bạn có thể gấp một lần trước rồi mình sẽ gấp lần thứ hai. Bạn nào quen thì mình gấp luôn 2 lần nha. Sau khi gấp xong đường đầu tiên, mình sẽ gấp và may một đường thứ hai. Cuối cùng các bạn sẽ đi là ủi cho những cái phần nếp may này được thẳng, là mình đã hoàn thành một chiếc áo đầm chữ A rất là đơn giản cho bé gái rồi. Chúc các bạn thành công. Thân chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video khác.